nhưng mà con thấy không rõ ràng ở đây cái đất nó cũng không trắng này thấy không? Dở thì dở cái đó đó. Này cái đất của nó mà mình thấy nước nó đen đen. Biển giờ này tắm mới là ok nè, nó không có sợ đen da.